sao biển á. Đẹp ha. Nhìn lạ chứ bộ. Nhưng nó còn di chuyển kìa. Sáu, năm chân. À, ngôi sao là phải số 5. Ui. Con thả nó xuống nước đi, con lấy cái vỏ thôi. Cá nhí nhí quá trời hả? Ừ. Con này màu đẹp. Mắt to. Đẹp ha. Ui. Ừ, có mấy con cá nó chui. Cá bóng ở trong cái cục đá. Bây giờ mình bịch nó lại là thôi. Đâu có, mình đâu có nhu cầu bắt cá nhỏ này chi con. Lụm cái vỏ ốc về chơi được rồi. Cái này san hô nè. San hô bự luôn á. Cục, cái cục này giống trong cái hồ cá bố để nè, mà nó bự hơn. Rồi đấy luôn. U. Nhìn giống như núi á. Đúng rồi. Giống như cái núi á. Khải cục san hô. Cái này mình trang trí được á ha. Thêm cục não nữa. Ui cá nhảy. Ờ. Quá trời. Ủa, luôn nhảy kìa. Mặt nước à. Ủa nó nhảy quá trời mặt nước luôn. Đó, thấy không? Rồi đèn pin tới đâu là nó nhảy đó. Ủa nó nhảy kìa. Ồ. Ồ nhảy. Mình đi tiếp thôi. Cá này cái gì vậy? Da nó trong suốt. Ờ. Cá biển. Để đi tự nhiên cầm đi cho nặng vậy, chút mà quay lại lụm. Cá này nãy không bắt được. Con đó con cá cơm. À, cá cơm á. Không cái đuôi bố cái đuôi kìa. Dạ. Đúng rồi. Đây có cái đuôi đỏ. Chạy.